There's a little bit of country in all of us. She's writing down lyrics in the back of her truck. Như đã nói ở phần trước, phần này tụi mình sẽ chuyển sang một homestay mới. Nhưng trước khi tới homestay thì cùng đi ăn và đi cà phê đã nhé. Đoạn này mình phải dừng video để kể cho mọi người nghe là mình định tới một quán cà phê khác, kiểu phong cách Hàn Quốc trẻ trung phù hợp với giới trẻ. Nhưng mà mình đi lạc tới chỗ này và mình thấy cái cổng rất là xinh luôn, mọi người kiểu thấy, mọi người có thấy là nó rất là xinh không? Xong mình tiếp tục đi vào thì lối vào là tường trắng và dây leo giống như là một khu vườn thơ thơ bí mật vậy á. Nhưng mà vào bên trong thì lại có cảm giác rất ấm và cổ xưa nhờ đèn vàng tối và nội thất gỗ. Đặc biệt nha là quán này mở nhạc Pháp đúng không ta? Nghe hay lắm luôn á, nhưng mà mình không biết bài này là bài gì. Nếu mà mọi người biết thì comment phía dưới giúp mình nha. Đường đến homestay trời mưa tầm tã, tụi mình lại còn phải chở 2 cái vali to, với lại gọi điện cho bạn homestay mà bạn đang học á, nên bạn không có trả lời. Thế là mãi mới đến được homestay luôn, nhưng mà đến nơi thì trời lại tạnh mưa, trời quang mây tạnh. Homestay này ở giữa lòng thành phố, nhưng mà nó cứ mang lại cho mình cảm giác giống như là một ngôi nhà gỗ biệt lập ở trong rừng á. Và đường vào chỗ này thì siêu khó luôn, khó đến mức là lúc mà đến cái dốc cuối cùng mà để vào homestay á, tụi mình không có tự vào được, hay là phải nhờ bạn nhân viên ra để dẫn xe vào giúp tụi mình. Con thích không? Cho con một phòng ở trên con. Lúc này là tụi mình đã đói lắm rồi, nhưng mà mình không có đi ra khỏi homestay để đi ăn được đó mọi người. Mọi người có biết không, cái đường vào homestay này là 2 cái dốc mà vuông góc với nhau. Có nghĩa là lúc mọi người đến đó xong mọi người thấy một con dốc mà nó kiểu sổ thẳng đứng đó, nhưng mà mọi người không có sổ thẳng xuống phía dưới luôn, mà mọi người chỉ sổ một tí thôi, xong mọi người lại phải rẽ trái vuông góc để vào một cái con dốc mà dốc thoải khác, thì cái con dốc đó mới dẫn thẳng vào trong homestay. Tương tự là lúc đi ra mình cũng phải đi lên dốc một tí, xong rồi rẽ phải vuông góc luôn. Cái
là để đâm ra cái con dốc lớn, rồi sau đó phải tiếp tục lên dốc tiếp để đi ra được khỏi chỗ đó. Thế mình thì lái xe cũng không giỏi á, tụi mình không biết phải đi ra bằng cách nào luôn. Cái lúc đầu tụi mình nghĩ là nhờ bạn nhân viên dắt xe ra giúp, nhưng mà đến lúc đó cái tụi mình mới nhận ra là chập tối là mấy bạn nhân viên về hết rồi, nên là chẳng còn ai để giúp tụi mình hết. Thế xong mình cứ đi ra đi vào, đi ra đi vào, thử xem là có cách nào để lên được cái con dốc đó không. Nhưng mà lúc này trời rất là tối rồi và còn mưa to nữa, thế là mình kiểu không có dám liều lĩnh á. Nóng nóng. Nóng nóng. Nóng nóng. Một bạn khách nam ở trong homestay đi xe ra giúp tụi mình, nên là tụi mình có thể đi ra ngoài để đi ăn tối. Bạn nhân viên homestay bảo là xíu nữa tụi mình cứ gửi xe ở chung cư gần đó rồi đi bộ về lại homestay, nên là tụi mình yên tâm hơn được một chút. Trên đường đi ăn tối tụi mình nhìn thấy cái shop bán sáp thơm với lại tinh dầu này, nên là tụi mình ghé vào. Tại vì nhìn nó hay hay á mọi người, nhìn nó giống như là một cái hang động, xong ở phía trên trần thì treo đầy thảo mộc khô luôn. Nếu ai đó bắt mình định nghĩa sự bình yên thì mình nghĩ đó chính là khoảnh khắc này. Được ngồi trong không khí tinh sạch, se lạnh của buổi sớm mai, uống một thức uống ấm nóng và đọc một cuốn sách hay. Chỗ này có lẽ thích hợp để bạn đến đây và chỉ ở yên ở đây, nhìn thời gian trôi đi lờ lững và ngồi ngắm mọi thứ trong thinh lặng.
video tuần này đến đây là hết rồi. Cảm ơn mọi người vì đã xem đến tận đây. Hẹn mọi người ở những video sắp tới nhé.